Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Trước đây mình đã có clip hướng dẫn giò heo nấu chả cay và nhận được rất nhiều sự ủng hộ và tình cảm của các bạn. Mình rất vui. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm món giò heo hấp chả cay nữa nha, không kém phần hấp dẫn đâu. Món này kết hợp giữa hương vị béo ngậy của giò heo và hương thơm đặc trưng của món chả cay với công thức ướp chính xác, dễ thực hiện và một chút lưu ý và mẹo nhỏ khi chế biến giò heo. Món này không chỉ ngon và còn đẹp mắt nữa, nhìn thôi đã thèm đó. Nào còn chần chờ gì nữa, vào bếp làm ngay với mình thôi các bạn ơi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên chúng ta sẽ cùng nhau chuẩn bị những nguyên liệu cần thiết ha. Món chả cay thì không thể thiếu mùi thơm đặc trưng từ riềng, sả. Mình sẽ dùng ở đây là 5 cây sả. Phần non mình cắt lát để chút ăn kèm. Phần già bên trên thì mình cắt nhỏ để cho vào máy xay. 15 gram tỏi thì mình cắt nhỏ và cho vào máy luôn nè. Một củ hành tím lớn mình cắt ra tương tự. Riêng mình dùng 100 gram cắt nhỏ và cho vào máy xay luôn. 50 gram còn lại thì mình cắt lát mỏng để ăn kèm. Đổ 100 ml nước nữa vào máy và mình bấm xay nhuyễn tất cả cho nguyên liệu được nhuyễn nha các bạn. Sau đó mình vắt lấy phần nước để ướp thịt. Phần xác riềng sả này để lát nữa mình sẽ lót vào sửng hấp cho thịt được thơm nha. Bây giờ mình sẽ đi thui cái chân giò. Để nấu món này thì các bạn sử dụng một cái chân giò, lựa được chân giò trước, có thịt và gân nhiều thì càng ngon ha. Hôm nay mình mua được một cái chân giò trên khá là bự luôn, tổng cộng là 4 kg, cả xương luôn đó các bạn. Nhà có tiệc nên mình làm nhiều một chút. Mình dùng đèn khò để thui da nha. Thui đến khi da sạm đen lại như thế này ha. Điều này sẽ giúp món chả cay thơm hơn đó. Nhớ là đừng bỏ qua bước này nha các bạn. Các bạn thui bằng rơm hoặc bằng lá sả khô sẽ thơm và nhanh hơn nữa. Bạn nào không thui được thì mình có thể áp chảo cho xém mặt da rồi mình nấu ha. Sau khi thui hết phần da thì mình đem rửa nè. Phần da sau khi rửa sạch nó có màu vàng như thế này nè các bạn. Lúc hấp lên sẽ đẹp và ngon lắm. Tiếp tục mình dùng dao lóc phần thịt ra, bỏ xương. Xương thì mình để hầm nước dùng nha. Phần thịt này mình xẻ những chỗ có bắp thịt dày đó. Mình xẻ ra để thịt được ngấm gia vị đều hơn. Cho thịt vào thố và mình ướp luôn ha. Ướp vào đây 2 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh rưỡi mắm tôm, 2 muỗng canh mẻ, 4 muỗng canh rượu trắng hoặc là rượu nấu ăn. Một muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh nước mắm. Các bạn bóp và dùng tay massage đều cho phần thịt thấm gia vị. Và mình cho 100 ml nước riềng sả vào và mình massage đều một lần nữa ha. Ướp thịt từ 1 đến 2 tiếng cho thịt thấm gia vị, nên cho vào tủ mát để thịt được tươi nha.
Sau 2 tiếng đã ướt thì mình đem đi hấp luôn nè. Cho nước vào nồi hấp nhiều một chút vì mình sẽ hấp với thời gian lâu đó. Mình nấu lên cho nước sôi và đặt xửng hấp lên. Lót xửng hấp bằng hết chỗ sả riềng và hành tỏi xay lúc nãy đó các bạn. Thêm vào vài tép sả xé nhỏ nữa nè. Sau đó thì mình để thịt lên trên, dàn phẳng. Rồi mình đổ hết hỗn hợp nước úp còn dư lên trên và đậy nắp lại. Hấp trong vòng 1 giờ với lửa trung bình nha. Hấp thịt cho đến khi thịt chín luôn. Các bạn dùng que xăm vào miếng thịt thấy không còn ra nước hồng nữa là thịt đã chín rồi đó. Mình lấy ra để ở đây cho thịt nguội bớt. Bây giờ mình cắt nhỏ thành miếng vừa ăn nè. Cắt sao cho những miếng thịt và da nó đều nhau nha các bạn. Có thịt có da luôn đó. Tảng da bên ngoài có màu nâu óng hấp dẫn quá ha các bạn. Phần thịt đùi chắc nhưng mềm, lẫn chút gừng mỡ, ăn giòn giòn ngon lắm. Trình bày ra tràng tre cho dân dã ha. Pha mắm tôm ăn kèm nữa nè. Cho vào chén 2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh mắm tôm, nửa muỗng cà phê bột ngọt và 2 muỗng canh nước cốt chanh. Khuấy đều cho đường tan và các gia vị hòa quyện vào với nhau. Thêm vài lát ớt nữa, ăn cay xè mới ngon nha. Bên ngoài phần da vàng nâu bóng bẩy hấp dẫn quá. Phần da này khi ăn giòn giòn, dai dai chứ không mềm đâu nha các bạn. Phần thịt bên trong thấm gia vị, mềm và vừa ăn, không hề bị khô. Thêm một chút vị cay nhẹ của mẻ, hòa quyện cùng hương thơm của sả, riềng giúp cho phần da thui có mùi thơm đặc trưng của giã cày, không lẫn vào đâu. Giò heo giòn dai, ăn hoài mà không bị ngán luôn các bạn. Ăn kèm với lá mơ là ngon nhất nha, nhưng hôm nay mình không có lá mơ, ăn tạm với các loại rau sống khác như là tía tô, húng cây, húng lủi. Mình lấy một miếng thịt, kẹp cùng một miếng riềng cay nồng, thêm vài lát sả, chấm cùng mắm tôm. Tất cả kết hợp với nhau, tạo ra một hương vị dân dã quá ngon luôn. Nếu bạn thích video này, hãy nhấn nút like, chia sẻ với bạn bè cùng xem. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video mới nào nhé. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Mình luôn mong muốn nhận được sự ủng hộ và góp ý từ các bạn để ngày càng hoàn thiện hơn. Nếu có bất kỳ câu hỏi hay thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới. Mình sẽ cố gắng trả lời sớm nhất có thể. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình. Chúc các bạn nấu ăn thành công và có những bữa ăn ngon miệng bên gia đình thân yêu nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy video thật sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.